不如一起受苦吧。 Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 126, ngay sau khi gặp người của Tiên Điện, Thạch Hạo và tên kia đã ngay lập tức lao vào giao chiến hết sức quyết liệt. Và rốt cuộc, sau một hồi giao chiến, cả hai cũng tách nhau ra, đứng nhìn đối phương ở phía trước, chiến ý ngút trời từ người của cả hai tỏa ra. Ở bên ngoài, Nguyệt Thiền cùng với Đại Ma Thần chứng kiến trận chiến giữa hai người kia chuẩn bị đi tới hồi gay cấn, cũng rất hồi hộp. Phải chuyện gì đến cũng phải đến, sau khoảng thời gian im lặng, tên truyền nhân của Tiên Điện cuối cùng cũng động thủ. Chiến kích chân tay hắn ta khẽ động, sau đó chỉ thẳng trời cao, một luồng ánh sáng chói mắt cũng liền ngưng tụ lại. Thế vậy, Thạch Hạo cũng động thân, lấy ra chiếc dược đỉnh tỏa ra ánh vàng chói lóa, Thạch Hạo liền dùng nó phóng ra một đòn công kích mạnh mẽ. Trong khoảnh khắc hai đòn công kích va chạm, một vụ nổ ầm ầm đã liền bạo phát, kinh khí vang dội lan ra khắp nơi này. Lúc này, người của Tiên Điện đã rơi vào thế yếu, dường như hắn ta đã không chịu nổi nữa, thu lại chiến kích, thân thể hắn ta liền biến đổi. Hai tay kết thành thủ ấn, từ trên người hắn, một tòa tháp khổng lồ được bao phủ bởi một màu tím lịm đã liền hiện ra. Sau đó chỉ trong tích tắc, một luồng kình phong mạnh mẽ đã lập tức phóng thẳng về phía Thạch Hạo, khiến anh ấy có cảm giác khó thở. Chứng kiến chuyện này, Đại Ma Thần cùng Nguyệt Thiền hết sức kinh hãi, bởi vì họ biết bảo thuật vừa rồi của truyền nhân Tiên Điện là rất mạnh. Tuy nhiên, Thạch Hạo rất mạnh, chỉ trong giây lát, một luồng năng lượng mạnh mẽ bạo phát đã liềm phá tan ánh sáng tím. Ngay sau đó, chậm rãi xoay chuyển thân hình, một luồng ánh sáng vàng rực rỡ trên tay Thạch Hạo cũng liền lóe sáng. Bảo thuật khai mở, Thạch Hạo liền phóng nó thẳng lên trên đỉnh đầu của tên kia. Thấy vậy, tên thiếu niên của Tiên Điện định đỡ lấy. Thế nhưng không kịp, ngay khi ánh sáng vàng hóa lớn, những tia điện khủng bố đã liền phóng tới người của tên kia. Lúc này, thân thể của truyền nhân Tiên Điện liên tục bị lôi điện đánh vào, thân thể của hắn ta đã bị thương giới nặng. May mắn thoát khỏi đòn công kích của Thạch Hạo, hắn ta liền tạo ra một khe hở hư không và mau chóng tẩu thoát. Thế vậy, Nguyệt Thiền cũng không nán lại, nhìn Thạch Hạo thêm một lần, sau đó nàng liền quay người bước vào hư không và rời đi. Cứ thế, trận chiến này Thạch Hạo đã giành được chiến thắng. Nhất thời, những tiếng xì xào bàn tán đã liền vang khắp nơi này. Thời gian qua đi, khi màn đêm buông xuống, Thạch Hạo cùng Gia Gia bây giờ mới có cơ hội để nghỉ ngơi và hàn huyên cùng nhau tâm sự. Lúc này, hai người cực kỳ thoải mái, nấu một nồi thức ăn ngon, Đại Ma Thần liền ra lấy một hổ lô chứa đầy rượu ngon và cùng Thạch Hạo thưởng thức. Cứ thế, hai người có khoảng thời gian rất vui vẻ. Sau đó, họ cũng liền bắt tay vào quá trình tu luyện. Đến khi sắc trời dần sáng, Thạch Hạo cũng tỉnh lại. Còn Đại Ma Thần, ông vẫn đắm chìm trong những cảm ngộ của mình. Bởi vậy, sau một thời gian dài, bên ngoài ông bỗng dưng trẻ lại. Cảm giác được vết thương dần hồi phục, Đại Ma Thần vô cùng vui sướng, bàn bạc với Thạch Hạo một chút, sau đó hai người đã liền rời đi khỏi đây. Tới một khu rừng rậm rạp, chậm rãi đi về phía trước, hai người đột nhiên phát hiện ra một con thỏ đang gặm một gốc củ cải màu tím cực kỳ quý hiếm. Thế vậy, Thạch Hạo xót của, ngay lập tức anh ấy liền hét lên, bởi vậy con thỏ kia nghe thấy tiếng hét của Thạch Hạo thì giật mình. Ném củ cải màu tím kia xuống đất, nó liền nhảy bật lên cao, trái tim đập loạn, sau đó thân thể rơi xuống đất, trên mặt đầy sợ hãi. Khi tỉnh táo lại, nó vừa nhìn thấy Thạch Hạo thì liền có ý định chạy trốn. Đáng tiếc, Thạch Hạo đã liền đi tới bắt nó lại và xách lên không trung. Nhìn con thỏ đáng yêu kia, Thạch Hạo xách cổ nó lên và trêu nó. Theo lời của anh ấy, nếu như nấu lên ăn thì chắc là ngon lắm. Còn Đại Ma Thần nhìn con thỏ tỏa ra luồng ánh sáng vàng kia, ông có cảm nhận con thỏ này có thể ăn thánh dược, chắc chắn không tầm thường. Và quả nhiên, sau một hồi giãy giụa, con thỏ kia cũng phát sinh biến hóa, nhưng theo đó, một luồng ánh sáng bất chợt lóe lên. Ở dưới mặt đất, con thỏ đáng yêu kia dần mờ đi, thay vào đó, một bóng dáng thiếu nữ ngồi quay lưng lại đột nhiên xuất hiện. Chậm rãi mở mắt ra, một khuôn mặt thanh tú và đáng yêu cũng liền hiện ra trước mắt Thạch Hạo cùng Đại Ma Thần. Thế vậy, Thạch Hạo cũng liền tiến hành tra khảo xem cô gái kia rốt cuộc có lai lịch như thế nào, và tất nhiên, sau một hồi, cô ấy cũng phải nói thật. Theo như lời nàng, mình chính là Thái Âm Ngọc Thỏ. Thế nhưng nàng cũng không phải sơ đại gì, chỉ đi ngang qua đây hái dược mà thôi. Thế nhưng Thạch Hạo thấy vậy thì không buông tha, lại một lần nữa anh ấy liền ghẹo nàng, lấy ra đôi cánh sau lưng, anh ấy nói muốn ăn thịt thỏ. Nghe vậy, cô gái xinh đẹp kia sợ hãi, nàng liền xua tay, bộ dáng vô cùng đáng yêu nói Thạch Hạo dừng lại. Đến đây thì hết tập 127 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.